Hạnh phúc theo suy nghĩ của tôi nó là con đường, là những gì ta đã trải qua và cảm nhận nó. Hôm nay tôi sẽ mang đến cho các bạn một bộ phim giúp tôi đã có suy nghĩ như thế, đó là Mùa hè của Hương Bạc Hà. Tình yêu hồn nhiên không vụng lợi, không vì vật chất quyết định ý thức, họ đơn giản chỉ là yêu và được yêu. Đồng Tịch, một nữ sinh học ballet từ giả thành phố về quê trời xui đất khiến lại trở thành nữ thần. Nam Nhất cũng không thua kém, là nam thần trong mắt mọi người nhưng lại sống một đời lâu kỳ. Hai người còn là bạn thanh mai trúc mã, vô tình lạc mất nhau rồi lại va vào nhau. Về tài năng thì kẻ 8 cân thì người kia cũng nửa lạng. Cứ thế nhiều câu chuyện buồn vui xoay quanh hai người khiến họ ngày càng thấu hiểu nhau và trưởng thành hơn. Và không để mất nhiều thời gian của mấy fan nữa, luyên thuyên thế là đủ. Muốn biết thêm về đời sống riêng tư của cặp đôi thanh xuân vườn trường này thì hãy cùng tôi tiến vào xem ngay thôi. Đồng Tịch, nữ sinh 16 tuổi cute phô mai que, một Big City Girl chính hiệu. Từ nhỏ cô đã cùng mẹ chuyển tới Big City, nay lại vì công việc của mẹ mà cô phải trở về quê hương nơi chôn rau, cắt rốn. Muốn về quê nhưng lại muốn ở thêm một tuần, Đồng Tịch thể hiện sự bằng mặt nhưng không bằng lòng. Vì cô đã hẹn được đàn anh cùng nhau đi tới buổi ký tặng của tác giả truyện tranh Đại Thần Thanh Hòa mà cô yêu thích ở tuần sau. Ngoài ra lý do ngoài lề là ngại ngùng khi phải gặp lại best friend forever thuở nhỏ Nam Nhất, nhưng lệnh mẹ dù bảo 1 + 1 = 3 thì vẫn phải vâng ạ. Tới ngày chuẩn bị về quê, cô gửi tin nhắn cho Đại Thần Thanh Hòa bảo anh dù về quê cô vẫn sẽ tìm cách gặp anh. Sáng đến, Đồng Tịch dùng phép thuật Enchanted make up sương sương gương mặt thất thần rồi gọi điện chia tay hội chị em bạn gì. Trên đường đi cô đã vạch ra một kế hoạch hoàn mỹ để có thể vừa đi ký tặng sách lại vừa có thể trời về quê nhà dự khai giảng, một mũi tên trúng 2 con nhạn. Nam Nhất do mãi xem review phim đến khuya nên đã trễ chuyến mà đi xe buýt. Đồng Tịch cùng mẹ lom rom bước về nhà, chưa tới nhà thì đã nghe mẹ lên hết lịch học ballet cho cô khiến mặt cô biến sắc. Bố thì đã cầm bó hoa đẹp đứng đợi từ sớm, Đồng Tịch vui vẻ lao vào ôm, còn mẹ cô lại ra vẻ lạnh như băng. Ngày hẹn đã đến, Đồng Tịch vội vã lên đồ và chờ mẹ đi làm sớm là phi vụ bắt đầu. Nhưng mẹ cô ngày đầu đi make up có lẽ hơi lâu nên mãi vẫn chưa đi, khiến cô tim muốn nổ tung. Mẹ vừa ra khỏi cửa là Đồng Tịch lăng ba vi bộ rảo bước theo sau, vất vả mãi tìm được chiếc taxi, nào ngờ bị một tên cà lơ phất phơ cướp chỗ. Tuy không thấy mặt nhưng mũi tên uất hận trong lòng đã ghi nhận tên đó đeo ba lô vàng. Khi giận dỗi xin nông nổi lao tới nắm ba lô khiến thanh niên kia quay đầu lại thì Đồng Tịch mới há miệng tròn mắt nhìn. Cậu ta chính là Lâm Nam Nhất, người bạn mà cô từng muốn lấy làm chồng lúc nhỏ. Nhưng thời gian trôi qua đã lâu khiến cô rất ngại ngùng mà chạy đi không nói một lời, làm rơi cuốn truyện được Nam Nhất nhặt và đuổi theo trả lại. Cậu còn đanh đá trêu cô gặp chồng sắp cưới sao lại chạy. Một người đàn ông phía sau đi tới nên cậu liền kéo cô vào lòng để không bị va trúng người. Vì không muốn gần gũi với người bạn thơ ấu này, Đồng Tịch liền xô cậu ra, vô tình khiến cậu ngã trẹo chân. Chuyến đi gặp idol của cô từ đó cũng ngã ngũ vì phải đưa Nam Nhất đi điều trị. Tối về mọi tội lỗi hôm nay Đồng Tịch đều đổ thừa tại Nam Nhất. Hỏi mẹ thì biết rằng vùng quê này có rất nhiều trường cấp 3 nên khả năng gặp Nam Nhất cứ phải gọi là tỷ lệ rất thấp. Triệu hạt mưa rơi không hạt nào ngẫu nhiên. Hôm sau đi học cô liền gặp Nam Nhất trên đường. Cậu cầu cứu nhưng cô cứ lơ cậu đi, đến khi biết cậu vì cứu chú mèo nên cô mới đi tới dán băng cá nhân cho cả hai. Vào trường với khí chất của Big City Girl, Đồng Tịch liền thu hút bạn bè đồng trang lứa. Họ còn đặt cho cô biệt danh nữ thần, đến thầy giáo còn khen ngợi ưng quá chừng. Nghe những lời có cánh khiến Đồng Tịch nở mũi, nở nụ cười tươi như hoa. Biết cô có học ballet nên các bạn cùng lớp đồng thanh kêu cô biểu diễn. Cơ liền xoay vài vòng cơ bản thì cả lớp đã bị mê hoặc, vỗ tay khen ngợi. Người ngồi cùng cô là Đào Trúc, một cô gái hướng ngoại, nhiệt tình. Từ một Big City Girl giờ đây Đồng Tịch đã ở một cương vị khác với nhiều năm về trước, đó là trở thành nữ thần của trường mà không cần phải nhịn uống trà sữa. Nam Nhất thì vẫn chăm chỉ đi làm, cậu còn mang chú mèo tới cho chủ tiệm nuôi. Biết cậu không đi khai giảng nên cỗ máy thông tin Diệt Minh gọi điện cập nhật tình hình học đường, bảo rằng bạn nữ mới không khác gì thiên thần giáng thế. Nghe những lời khen ngợi về người bạn thơ ấu của mình khiến Nam Nhất cũng rất vui mà cười nhếch mép. Đồng Tịch phủ sóng toàn trường, khiến các nam sinh ai ai cũng tới tìm các bạn trong lớp để xin in tư. Đào Trúc bị đám nam sinh trêu ghẹo chỉ để xin được in tư của Đồng Tịch. Trong lúc đang chán đời thì đàn anh cao to trắng thơm tên Từ Hạo đến cảnh cáo đám nam sinh trêu ghẹo và tặng cô bạch tuộc nướng, khiến cô rung động. Kết thúc buổi học, Đồng Tịch đi tới lớp học múa ballet với thầy giáo mới rất chi là handsome. Tối về cô đi ngang qua vườn bạc hà của ông nội, nhớ lại kỷ niệm cũ, cô liền mở cửa và ngồi xích đu nhắn tin với Đại Thần. Nhất định lần sau sẽ đến, khi biết tin Đại Thần vừa bị thương mà hủy bỏ buổi ký tặng. Sáng hôm sau Nam Nhất trở lại trường, vừa vào lớp thì thấy các bạn nam đều bị hút hồn bởi Đồng Tịch. Cô đứng ngoài ban công da rẻ còn được ánh sáng chiếu rọi của 10 phương chư Phật, khiến cô tỏa sáng lung linh hào quang rực rỡ. Thấy Nam Nhất cứ nhìn mãi, Diệt Minh nghĩ có lẽ cậu đã bị hút hồn, nhưng Nam Nhất chỉ không tin cô. Bạn thổi nhỏ mạnh mẽ đứng ra bảo vệ mình bây giờ với Đồng Tịch là một. Vào lớp cô tỏ vẻ không quen biết anh, nhưng sơ hở là nhìn lén cậu vì sợ cậu nói ra bí mật của mình. Tiết ngữ văn, một câu hỏi khó ai cũng muốn né tránh nhưng Đồng Tịch lại giơ tay phát biểu, không những trả lời ra hình ra hài mà còn cứu bạn Đào Trúc kế bên tránh bị thầy phát hiện đang đọc sách trong giờ học. Đào Trúc giơ tay cảm tạ Đồng Tịch, rồi hỏi cô có thích chuyện của Đại Thần Thanh Hòa không. Dù trong lòng gào thét là có nhưng ngoài mặt thì lại bảo không để giữ hình tượng, còn nói chỉ đọc tác phẩm Chí Phèo rạch mặt ăn vạ. Sau giờ học, Đào Trúc dẫn Đồng Tịch đến tiệm sách, ở đây cô còn gặp Nam Nhất đang chăm chỉ thăm ngàn. Lúc sau còn có Diệt Minh tới, quán vắng khách. Đào Trúc rủ mọi người cùng xem chiêm tinh, xem hồi lâu Đồng Tịch bị phát hiện mình quen Nam Nhất. Cô khúm núm sợ cậu nói khùng nói điên làm mình mất hình tượng, nhưng cậu lại rất biết cách phối hợp nói dối.
Lúc ra về Đồng Tịch không cảm ơn đã đành còn nói này nói nọ với Nam Nhất, bởi ta nói con gái luôn là một thứ gì đó rất là vĩ mô khoa học không thể giải thích được. Về nhà cô còn cay cú tính cắt đi ảnh hai người chụp chung lúc nhỏ, nhưng nhớ kỷ niệm cũ nên cô cũng không nỡ. Hôm sau lên trường thầy giáo thì ưng quá chừng cái bụng với Đồng Tịch nên liền bảo cô làm báo tường. Đồng Tịch kiểu ủa gì dậy, chưa kịp chối từ thì Nam Nhất kế bên thêm mắm thêm muối để nhận cho cô. Đồng Tịch cay cú tức giận, thấy Nam Nhất có lẽ muốn trả thù mình nên bảo không cần nhờ cậu ấy giúp. Tối về Đồng Tịch thì cứ loay hoay trong những nét vẽ nguệch ngoạc. Chuyển cảnh Đào Tử và Diệt Minh cùng lom rom bước thì đàn anh Từ Ngạo đi tới, thấy anh ta Đào Tử liền e thẹn. Được anh ta mời dự sinh nhật vui vẻ quá chừng tới nổi Diệt Minh kế bên cứ như người vô hình. Đồng Tịch vẫn cố gắng vẽ báo tường, đầu không có ý tưởng gì mà còn bị Nam Nhất nhắn tin cà khịa hãy cẩn thận để giữ thân phận nữ thần, khiến cô càng thêm cay đắng. Trong lúc chơi đùa cậu nhớ lại lúc nhỏ Đồng Tịch từng tặng lá bạc hà cho cậu. Lá bạc hà được đỗ trong khuôn nóng chảy, nó mang ý nghĩa hẹn gặp lại bạn. Dù nhiều năm trôi qua nhưng Nam Nhất vẫn giữ chiếc lá năm ấy để muốn gặp lại Đồng Tịch. Chuyện làm báo tường khiến Đồng Tịch cứ gặp ác mộng, tỉnh dậy thấy bảng trong lớp trống trơn khiến cô càng lắng lo. Thấy lại hỏi vì thời hạn còn hơn một ngày, cô có làm kịp không? Cô liền đáp có nhưng mà có như không mà thôi. Đào Tử và Diệt Mình ở khuôn viên trường, cô hỏi cậu nên tặng món quà gì nhân dịp sinh nhật đàn anh. Cậu bảo nên tặng món mà người đó thích, Đào Tử liền nghĩ đến món mực nướng anh hay ăn. Tan học là cô liền chạy đến quán mực nướng để nhờ chủ quán truyền lại bí kíp gia truyền để lấy lòng cờ rút. Diệt Minh thì chăm chú chơi bóng rổ nhưng lúc quay lại thì không thấy Đào Tử follow mình. Đi cùng đám bạn thì phát hiện cô đang chăm chỉ học món mực nướng. Đồng Tịch ở lại lớp làm chú cá vàng bơi giữa hồ nước lớn với đống thiết kế mà chẳng vẽ được cái nào lên bảng. Lúc tuyệt vọng nhất thì Nam Nhất xuất hiện giúp cô hoàn thiện bức tranh. Sinh nhật đàn anh được tổ chức trong hiệu sách, ai đi đến cũng đều flex bằng đồ hiệu và tặng quà đắt tiền. Đào Tử thì hồn nhiên xuất hiện cùng món mực xiên nướng không những khiến Từ Ngạo thấy vui mà còn ra rẻ không chào đón. Cô lặng người buồn bã bước đi, bên ngoài thì Diệt Minh đã đứng chờ từ chiều. Mặt thì hớn hở cà khịa nhưng tay thì giật lấy mực nướng ăn ngon lành khiến Đào Tử cũng bớt chạnh lòng. Lúc đó Nam Nhất và Đồng Tịch vẫn đang tươi cười vô tri trong lớp. Đồng Tịch không hề nhận ra nam thần Thanh Hòa cô thầm thương trộm nhớ lại chính là cậu. Hai người cũng dần cười mở hơn, cậu còn đưa cô về nhà trong đêm. Sáng hôm sau Đồng Tịch đứng trước lớp ngạo nghễ flex bức tranh báo tường cho cả lớp. Ai cũng hô hào tán dương về tài năng của nữ thần nhưng chỉ có mình Nam Nhất biết sự thật mà nở nụ cười. Tan học hai người cùng nhau đi dạo biển, Đồng Tịch ngỏ lời cảm ơn Nam Nhất, nhưng anh lại không nhận lời cảm ơn qua loa mà muốn cô báo đáp bằng cách làm người hầu cho cậu một tuần. Đồng Tịch bất đồng trước yêu cầu của Nam Nhất nhưng lực bất đồng tâm. Báo tường được giải nhất, Đồng Tịch liền dẫn nhóm bạn đến quán của Nam Nhất làm thêm để chúc mừng. Đang vui vẻ với nhau thì Diệt Minh kể chuyện tặng mực nướng của Đào Tử cười cợt cô trước mọi người. Chị chủ thấy vậy liền gọi Diệt Minh và Nam Nhất đi làm việc vặt, để lại không gian riêng cho Đồng Tịch và Đào Tử. Đào Tử rất buồn và chỉ muốn được thành người hoàn hảo như Đồng Tịch. Cô nghe mà chạnh lòng, vì bữa giờ cô chỉ toàn ra rẻ chứ không sống thật với chính mình. Được Diệt Minh đưa về tận nhà nhưng Đào Tử vẫn chưa nguôi giận mà lơ cậu đi. Tối về Nam Nhất vẫn đang bứt óc ù tai suy nghĩ cho bộ chuyện của mình. Cậu nhớ lời Đồng Tịch nói nhắn tin đơn phương với đại thần, sau đó mở điện thoại xem cô để lại lời nhắn nào. Đồng Tịch đến sớm và được Đào Tử hỏi có thân với Nam Nhất không. Dặn dò nếu không thân thì nên tránh xa cậu ấy vì con quỷ dữ của làng Vũ Đại sẽ không tha cho cô. Lúc đó lớp trưởng Tiểu Uyển vừa đi thi văn học đã trở về với buôn làng. Một cô gái cũng ra hình ra hài, được các bạn học rất yêu quý. Thấy Đồng Tịch học sinh mới liền vui vẻ đi tới đưa tay chào hỏi. Đồng Tịch lịch sự bắt tay nhưng trong lòng lại thấy có gì đó rất là kỳ kỳ. Nam Nhất khoác vai Diệt Minh, cô lớp trưởng vừa nhìn thấy cậu đã gọi tên từ xa còn đuổi khéo Diệt Minh đi. Lấy ra hộp quà tặng cho Nam Nhất, cậu thấy đó là đồ đắt tiền nên liền cất lại và trả cho cô. Đào Tử tâm sự, chính lớp trưởng là người mà không muốn ai đến gần Nam Nhất mà cô nhắc đến. Đồng Tịch đã hiểu vấn đề, nhưng từ gương cửa sổ nhìn dáng vẻ thân thiết của hai người họ thì trong lòng cô bỗng có chút chạnh lòng. Tan học, Đồng Tịch ở lại trực nhật cùng Nam Nhất. Lớp trưởng rủ Nam Nhất về thì cậu liền từ chối, lấy sự tuyệt tình của Nam Nhất chuyển thành cái lườm tặng cho Đồng Tịch, khiến cô một chút gọi là giận người. Tối về Đồng Tịch suy tư cho rằng Nam Nhất có bạn thân mới, uổng công cô luôn nhớ về cậu. Cô đem ảnh chụp chung của hai người chôn dưới gốc cây. Sáng đến lớp trưởng thông báo cả lớp sẽ tiếp tục diễu hành như mọi năm. Diệt Minh ở vui thái độ không vui, chê ý tưởng nhạt nhẽo của lớp trưởng. Cô liền bảo cậu có phát biểu gì hãy nói. Diệt Minh liền nhìn qua Đồng Tịch và yêu cầu cô múa ba lê thay cho diễu hành. Dĩ nhiên lớp trưởng liền không đồng ý, bảo đây là hoạt động tập thể. Cô liền cố tình hỏi Nam Nhất thì cậu liền bảo hãy bỏ phiếu cho công bằng. Kết quả bỏ phiếu Đồng Tịch được số phiếu áp đảo. Trong nhà vệ sinh, lớp trưởng không cam tâm liền nói xấu với cô bạn về Đồng Tịch, nhưng tất cả đã được Đồng Tịch nghe hết. Ra về cô hỏi Đào Tử về lớp trưởng. Đào Tử cho biết từ trước đến giờ lớp trưởng khi đi diễu hành đều là người đứng đầu chiếm hết spotlight để cả lớp làm nên cho cô ấy. Trước khi Đồng Tử vào thì cô ta là tâm điểm, giờ không còn là như thế nữa nên có lẽ nảy sinh lòng đố kỵ. Đồng Tịch hôm sau lên bảng phát biểu đưa ra ý tưởng, đưa ra điệu nhảy ballet phối hợp như vậy là mọi người có thể cùng tham gia. Lớp trưởng ra sức phản đối nhưng Nam Nhất liền giơ tay tham gia, cả lớp liền đồng lòng hùa theo. Giờ ra chơi Đồng Tịch nhận được điện thoại của bạn học cùng trường cũ báo cờ rút của cô giờ đã tay trong tay cùng cô gái khác. Tâm trạng cô liền buồn bã dập đầu vào tường trách phận đời ngang trái thì Nam Nhất đi tới hỏi tại sao không nhận đăng ký của cậu. Đồng Tịch đẩy cậu ra lấy cớ vì cậu bị thương nên không muốn cho cậu tham gia, nhưng sau đó liền thầm trách do cậu bầu cho lớp trưởng thì đi mà tìm cô ấy. Vào lớp trưởng cũng tới đăng ký tiết mục ballet của cô.
Hôm sau khi chia bạn bắt cặp nhảy, khi biết tin Nam Nhất không tham gia thì cô liền hụt hẫng tỏ thái độ. Đồng Tịch nhiệt tình dạy từng người nhưng lớp trưởng cứ tìm cách phá đám. Cô nói động tác quá khó nên bọn họ sẽ không theo được. Đám đông liền đồng tình và hùa theo khiến Đồng Tịch cũng bối rối. Tối đến cô cùng bố ngồi tâm sự, sau đó về nhà cô lại rót rèn tập luyện tìm cách tối giản. Buổi tập tiếp theo lại bị lớp trưởng cố tình dẫm lên chân bạn tập cùng khiến cậu ấy đau không thể tập tiếp. Còn trách là do động tác của Đồng Tịch làm cô ta bất tiện. Đồng Tịch muốn tìm bạn nhảy chung khác với cô ấy nhưng cô ta liền bảo mình đã tìm được rồi. Liền đến gặp Nam Nhất đến thay thế bạn diễn nam của mình. Cậu nói sẽ suy nghĩ thêm, còn dặn cô sau này đừng phải gọi đầy đủ họ tên của mình vì cậu ấy nghĩ họ không thân thiết tới vậy. Trước đây khi lớp trưởng gặp khó khăn, Nam Nhất đã không do dự cho cô tiền nộp tiền sách còn chờ cô đi học mỗi ngày. Lớp trưởng tưởng như vậy là tình yêu, ai ngờ đó lại là dứa lồi. Khi Đồng Tịch xuất hiện thì Nam Nhất lại càng lạnh nhạt với cô. Giờ học khiêu vũ là cô luôn tìm cách làm khó dễ Đồng Tịch, tập luyện chăm chỉ cỡ nào cũng không hề tiến bộ lên. Nam Nhất quay lại những đoạn các bạn trong lớp tập, sau đó khi đi làm thêm hay khi ở nhà thì cậu tập một mình. Việc tập luyện ballet cho các bạn trong lớp khiến tiến độ tập luyện của bản thân Đồng Tịch bị thụt lùi và bị mẹ mắng. Nam Nhất vẫn miệt mài luyện vũ đạo. Sau một thời gian lực bất đồng tâm, Đồng Tịch quyết định chọn trai đẹp Nam Nhất làm người diễn say. Sáng sớm cô đã điện tới thông báo sẽ đến dạy nhảy, tưởng cô cho ăn dứa lồi nên cũng không thèm để ý vì nhà xuất bản cũng đang hối thúc cậu. Khi tới nhà thì cô mới phát hiện Nam Nhất sống trong khu vườn, hai người cùng vui đùa lúc nhỏ khiến cô không khỏi bất ngờ. Thấy Đồng Tịch, cậu liền vào diện đồ đẹp, cất những thứ liên quan tới truyện tranh xong xuôi hết rồi mới hồ biến ra. Dưới ánh nắng bình minh, hai người cùng nhau tập luyện. Cùng với ánh nắng khiến trái tim Đồng Tịch đập rộn ràng vì vẻ đẹp không góc chết của Nam Nhất nhìn không khác gì cậu bé. Hai người vừa khiêu vũ vừa trò chuyện, cô liền trách cậu ngày trước khi cô rời khỏi nơi này cậu lại không tiễn. Nam Nhất không nói lý do mà hứa lấy công chuộc tội, đó là hoàn thành tốt phần diễn giúp cô nhưng đổi lại cô cũng phải giúp cậu ấy một việc. Đồng Tịch vào trong hòa vào ánh nắng ban mai làm mẫu cho cậu vẽ. Do đam mê làm mẫu mà ngủ quên mất, Nam Nhất đi tới đánh thức cô, thế ra khi ra về nhà trong đầu cô toàn chứa hình bóng của Nam Nhất. Cô quyết định đi đào lại chiếc ảnh mà cả hai cùng nhau chụp lúc nhỏ. Nhìn lại bức ảnh cô bồi hồi nhớ về tuổi thơ phải rời đi mà không thể gặp mặt người bạn thân lần cuối. Bên này Nam Nhất vẽ nhân vật cho bộ truyện mới nhất của cậu được nhà xuất bản ưng quá chừng. Sáng hôm sau cả lớp lại tiếp tục khiêu vũ nhưng lần này có thêm sự góp mặt của Nam Nhất. Thấy bóng hình Nam Nhất, lớp trưởng tươi cười rạng rỡ nhưng khi thấy anh tay trong tay cùng cô gái khác khiến cô liền u buồn. Cô liền chạy về lớp trong cơn giận, bấm cục tẩy để hạ giận. Đồng Tịch nhờ sự hướng dẫn của mẹ, cô đã tìm ra cách khiêu vũ hiệu quả cho người mới nhập môn. Ai ai đều rạng rỡ, chỉ có lớp trưởng là đứa con của nỗi buồn vì ở nhà hay bị bố mắng là gánh nặng, giờ đây ở lớp còn mất đi spotlight. Thêm việc Nam Nhất không bầu cho cô ta làm lớp trưởng khiến trong lòng cô ta càng có thêm uất hận. Vài ngày sau đó, đại hội thể thao đã diễn ra. Thiên thời địa lợi nhưng không nhân hòa khi mà đồ diễn của họ đã đột nhiên biến mất. Tìm kiếm hết cả trường vẫn không thấy. Trong lúc ngàn cân treo sợi lông nách thì Đồng Tịch nghĩ ra cách, đó là cùng nhau tô màu lên áo khoác. Nữ sinh khoác áo lên người làm váy, còn nam sinh cởi áo khoác ngoài. Không có lễ phục nhưng không vì thế mà màn trình diễn của họ thiếu đi sự hấp dẫn. Bằng sự đồng lòng của cả lớp mà màn biểu diễn ai cũng thấy hay. Lúc đó trong lòng Đồng Tịch cảm thấy có chút ấn tượng với múa ballet nhưng trong lòng cô vẫn chưa xác định được liệu đây có phải là giấc mơ của mình. Đại hội thể thao kết thúc, cả lớp đạt được rất nhiều giải thưởng. Tới phần giải dẫn dắt xuất sắc của Đồng Tịch thì lớp trưởng lại lộ bản mặt thái độ, còn nói cô nên chia sẻ với lớp. Đàn anh Từ Ngạo sau thành tích của đại hội thể thao đã có cái nhìn khác về Đào Tử, rồi đưa cho cô kịch bản của câu lạc bộ kịch cho cô cơ hội diễn xuất. Đào Tử liền đem kịch bản đến khoe cho Diệt Minh. Học xong Đồng Tịch mang bánh kem đến tặng sinh nhật bố. Trong lúc đợi cơm, cô uống trà chill chill rồi đọc bản thảo của bố. Nội dung nói về một người đi rất xa để thực hiện ước mơ của mình, làm Đồng Tịch nhớ lại lúc nói chuyện cùng thầy ballet buồn bã vì mình vẫn chưa tìm ra được mơ ước. Diệt Minh giúp Đào Tử học kịch nhưng luyên thuyên cả buổi mà cô cứ tập say khiến anh nóng cái đầu rồi rời đi. Trong lúc ăn cơm cùng bố mình, bố Đồng Tịch tiết lộ lý do bà ấy đích thân chỉ dạy là do xem được video cô cố gắng dạy các bạn trong lớp của mình. Cô thổ lộ mình vẫn chưa yêu thích ballet mà chỉ đang đi theo mong muốn của mẹ. Cô rất ngưỡng mộ bố mình vì bao năm qua ông ấy đã theo đuổi đam mê làm nghề viết lách. Phê phán mẹ là thế nhưng mẹ cô thì hết lòng quan tâm mà gọi điện hỏi tình hình từ thầy giáo ballet về Đồng Tịch. Nam Nhất ghé chơi, ngay lúc Đồng Tịch cũng ở đây. Cô thắc mắc sao cậu ấy lại thân thiết với bố cô như vậy thì được bố bảo vì cậu thích đọc tiểu thuyết của ông, còn ông thì là bạn vong niên của cậu. Dù nói nghe nó ra chất thơ quá nhưng Đồng Tịch mặt rất đam chiêu. Từ lúc nhỏ khi cô cùng mẹ rồi đi thì Nam Nhất luôn tới nhà chơi với ông. Từ đó ông cũng xem cậu ấy không khác gì con trai của mình. Một thời gian sau đó thì cậu cũng chuyển sang khu vườn Bạc Hà ở. Số thư Đồng Tịch gửi bấy lâu đều không đến tay của Nam Nhất. Cô ra ngoài sân nhà hỏi Nam Nhất về lý do ở một mình nhưng cậu không hề nói. Khung cảnh trò chuyện thanh xuân vườn trường được bố của Đồng Tịch ở phía trên quan sát thấy liền nảy ra ý tưởng viết tiểu thuyết của mình. Truyện tranh của Nam Nhất cũng được nhà xuất bản đăng lên mạng. Hội chị em bạn gì liền thông báo có chuyện mới từ đại thần Thanh Hòa, tên là Bạc Hà. Đồng Tịch liền ấn vào xem liền ú òa khi hình ảnh bìa chính là mình. Vào lớp mọi người đều hướng mắt về phía cô. Đào Tử hỏi cô biết nữ chính của đại thần Thanh Hòa rất giống cô không? Trong lòng cô thì tim đập rất over hợp nhưng để giữ hình tượng tao nhã của nữ thần thì chỉ nói là trùng hợp. Cả trường người này truyền tay người nọ xôn xao kể nhau nghe về truyền thuyết viết thư tình trên giấy mèo đen thì 99% sẽ thành hiện thực. Đào Tử hỏi Đồng Tịch có viết không thì cô ra rẻ nói mình không làm chuyện xến đó. Nhưng Nam Nhất lúc về đã thấy cô lăng ba vi bộ đến siêu thị để tìm mua giấy viết thư mèo đen.
Bên này Đào Tử cũng đang chăm chú viết thư tình, còn Diệt Minh đọc truyện kế bên miệng cứ luyên tha luyên thuyên. Đồng Tịch mua được giấy mèo đen liền không biết nên viết cho đại thần Thanh Hòa hay sẽ là đàn anh, chỉ được chọn một trong hai, khiến mắt cô như gấu trúc vì thức cả đêm để suy nghĩ. Gặp tôi là sẽ viết cả hai, ai chịu thì chịu, hồng chịu thì su. Đến trường, ở phòng thí nghiệm lớp trưởng đi tới đặt một tờ viết thư mèo đen cho Nam Nhất thể hiện ý muốn cậu viết thư cho mình. Đồng Tịch thấy liền tỏ thái độ khó chịu. Đào Tử và Diệt Minh nhìn ra được cái thái độ làm mình làm mẫy ló. Giờ tin học cả hai vô tình gặp được Từ Ngạo, anh ta hỏi thăm tình học kịch của Đào Tử thì Diệt Minh liền bảo cô toàn đàm tiếu qua loa linh tinh. Đồng Tử bị mẹ phát hiện nhóc mới nhú mà viết thư tình, nên để an toàn cô liền viết trên email để khỏi bị bắt. Trong lúc soạn thư ở máy tính trong lớp học đã bị lớp trưởng chụp lại. Diệt Minh vô tình đọc được lá thư tình mà Đào Tử kẹp nhầm vào sách, đọc thì tình hình là rất tình, tưởng rằng cô đang thầm thương trộm nhớ khiến cậu rất vui. Đào Tử thì tìm mãi không thấy thư tay nên rất lo lắng. Group lớp bàn tán sôi nổi về việc viết thư tay, khi có người hỏi Đồng Tịch có viết thư cho ai không thì cô bảo trong lòng không có ai để viết. Nam Nhất đọc được tin đó liền gửi tin nhắn riêng cà khịa và đoán rằng cô ấy viết thư cho đàn anh. Bị đi guốc trong bụng, Đồng Tịch liền tức giận. Hôm sau trong lúc làm thêm ở quán chú voi con ở Bản Đôn, lớp trưởng đưa thư tình đã viết cho cậu, nhưng cái mà cô nhận lại chỉ là tờ tích tịch tình tang, như một lời từ chối đau đớn nhất dành cho cô. Đau buồn cô chạy ra bên ngoài, tay thì bấm cục tẩy để xả giận. Mở điện thoại thấy ảnh thư tình mà Đồng Tịch soạn trên máy tính nên liền cau mày suy nghĩ điều gì đó tối tăm. Diệt Minh đến tìm Nam Nhất, flex về những câu nói tình như cái bình của Đào Tử viết dành tặng cho cậu ta. Bật điện thoại lên thì thấy lá thư tình của Đồng Tử viết đã lan truyền khắp mạng xã hội. Đọc xong Nam Nhất liền vội vàng đi tới lớp ballet tìm cô. Biết tin thư tình của mình bị phát tán lên mà liền thét lớn rồi dầu dĩ dập đầu cầu Chúa, giờ chỉ có Chúa mới cứu được con. Vừa sợ chuyện bàn tán tới tay mẹ mình, vừa phải sợ vì chuyện này mà hình ảnh nữ thần cô gầy dựng sẽ sụp đổ. Đạo Tử hay tin đến tiệm sách tìm Đồng Tịch, nhưng Diệt Minh bảo đã có Nam Nhất đi an ủi, còn anh đây thì ở đó diễn cái nét tổng tài bá đạo với Đào Tử. Nghe Đồng Tịch trải lòng, Nam Nhất đồng ý sẽ giúp cô, nhưng qua chuyện này thì cô phải trở lại làm chính mình, không thì anh sẽ mặc kệ cô. Cả hai trở về quán, Đào Tử liền ra hỏi bức thư có là thật không. Đồng Tịch không e ngại mà re chắc chắn là như vậy rồi, còn thể hiện đi con người thật của mình. Cả ba tối về suy nghĩ về chiến lược thoát pressing từ dư luận. Đào Tử đề nghị nhận email đó là do mình viết, Đồng Tịch có chút bâng khuâng nhưng Nam Nhất liền đồng ý với đề nghị đó. Thế là Đào Tử lên bài đính chính. Hôm sau lên lớp, sau khi biết chủ nhân lá thư là Đào Tử thì họ cũng không còn hứng thú. Mọi chuyện cứ thế lắng xuống khiến Đồng Tịch không hề hiểu nổi. Nam Nhất thấy hy vọng càng nhiều thì thất vọng càng cao, khi việc đang theo đà mà lại đi theo một tiến triển khác thì mọi người sẽ bị hụt hẫng. Tối đó Nam Nhất check Gmail của tài khoản Thanh Hòa thì liền chỉ biết gượng cười khi nội dung không khác gì cái cách Đồng Tịch viết cho đàn anh của cô. Diệt Minh cũng đăm chiêu nghĩ suy khi thấy Đào Tử viết tận 2 lá thư tình. Đào Tử và Đồng Tịch cùng nhau đi dạo, cô nói với Đồng Tịch dù có là nữ thần hay là người bình thường thì cô vẫn sẽ luôn là người bạn thân nhất của cô. Nghe nói vậy Đồng Tịch rất cảm kích và ôm lấy cô. Sau chuyện lá thư tình, uy tín của Đồng Tịch càng tăng cao. Đào Tử cũng từ đó mà có nhiều phim, tác phẩm Bạc Hà của đại thần Thanh Hòa cũng được ra mắt. Đào Tử hỏi cô đọc chưa, nam thần thì ở phía sau mặt hớn hở ngó tai để nghe thì Đồng Tịch bảo mình chưa đọc vì bận và phải nhịn ăn để mặc chiếc váy xinh để gặp người đàn anh về đây. Nam thần phía sau nghe xong thì lom rom rời đi. Đồng Tịch đi tới hỏi cậu rằng liệu từ từ mình mới hỏi ra bí mật có được không. Nam thần thấy hình như tôi chiều em quá rồi, em hư rồi đúng không, nhưng chỉ cần em vui là được. Đào Tử có vai diễn đầu tiên nhưng diễn không hề được suôn sẻ. Từ Ngạo đến và đề nghị được tập kịch chung cùng với cô. Cả hai độc thoại cùng nhau thì trái tim Đào Tử lần nữa lại rung lên. Hôm sau cờ rút của Đồng Tịch đã bay tới làng Đo Đo để gặp cô. Để xin ra khỏi lớp sớm, cô và Đào Tử đã có kế hoạch hoàn mỹ. Đào Tử đau bụng dữ dội cần cô đưa ra ngoài. Cứ thế cả hai thuận lợi ra ngoài, lên đồ make up xinh xỉu để đi gặp đàn anh. Diệt Minh trong lớp thì lắng lo cho Đào Tử vì thấy đi lâu. Đồng Tịch đã tới bến xe chờ anh đàn anh. Anh ta bước ra với đôi kính màu đen, vừa vẫy tay chào một tiếng thì cô liền ngất xỉu ngay sau đó. Anh ta liền đưa cô vào viện tìm số điện thoại bạn thân gọi vào nhưng Đào Tử không nghe, anh đành gọi cho Nam Nhất. Anh ta còn lạnh lùng bảo có việc không thể ở lại với cô và nói đã gọi cho người bạn tới đây. Anh ta vừa bước ra thì Nam Nhất cong chân cong cẳng vội vã đi vào tìm Đồng Tử. Nam Nhất mua đồ ăn cho cô, nhìn cô ra nông nổi này, miệng thì ăn đồ anh mua mà miệng thì toàn nói những lời có cánh cho đàn anh khiến Nam Nhất rất không vui. Ta nói Đồng Tịch cái gì cũng biết mà biết điều là điều cô không biết. Đào Tử gọi Đồng Tịch về lớp nếu không sẽ bị phát hiện. Nam Nhất bảo cứ yên tâm để anh xin nghỉ nhưng cô một mực muốn đi học. Thế là anh đèo cô trên chiếc cúp. Khi mà anh đã bước xuống phố thì xác định anh là Bảnh Giai. Đàn anh đến phòng giáo viên để đăng ký nhập học. Đúng lúc đó lớp trưởng đã nghe anh trước kia cùng học với Đồng Tịch. Trên đường ra sân học, đàn anh kia hỏi lớp trưởng tìm gặp Đồng Tịch. Đồng Tịch đang thất vọng nhưng liền thấy đàn anh thì thái độ liền thay đổi. Lớp học đang có tiết giải lao, Đồng Tịch liền đi ra bắt chuyện với anh ta. Nam Nhất không kiêng dè, nể mặt mà ném thẳng trái bóng rổ đến thách thức anh ta cùng câu một ván. Sân bóng rổ trở thành nơi so tài cao thấp, ai cũng giỏi kẻ 8 cân người nửa lạng. Sau màn tranh đấu quyết định, Nam Nhất huýt vai anh ta ra và ghi một cú đẹp mắt. Ai cũng khen ngợi cậu ấy, chỉ riêng Đồng Tịch là da rẻ trách móc vì khiến đẩy đàn anh của cô ấy. Đồng Tịch dẫn đàn anh đến quán mà bố mình hay dẫn đến. Anh ta thì liên tục lấy khăn lau sạch bàn. Bên này Nam Thần cũng đang lau chùi kệ sách không yên vì Diệt Minh hỏi cậu có thích Đồng Tịch không, khi mà khiêu khích đàn anh chơi bóng thì liền bị véo tai. Anh đàn anh liên tục chê quê hương của Đồng Tịch.
đẹp trai, sai, tế nhị, sai, nhưng mà anh còn không biết điều. Đúng lúc TV đưa tin hiện tượng nước biển mắt xanh liền hẹn anh ta đi xem, cô muốn thay đổi cái nhìn của đàn anh với làng đo đo của mình. Tối đó trong lúc đọc tập mới của Đại Thần, cô đọc tin nhắn đã gửi từ lâu thì thấy đã có phản hồi. Đồng Tịch vui sướng liền rep ngay, bên kia Nam Nhất cũng nhắn trả lời. Hai người từ chuyện tranh kể qua tới đời sống thanh xuân vật vã. Sáng vào lớp, Đồng Tịch kể lại chuyện mình đã được Đại Thần rep tin nhắn cho Đào Tử nghe. Lớp trưởng biết tin cô sắp đi hẹn với đàn anh liền vui vẻ, tươi cười qua chúc phúc hai người họ. Thầm nghĩ giờ đây Nam Nhất sẽ là của mình. Tan học, Đồng Tịch liền thay đồ đi tới điểm hẹn, nhưng xoay vòng mà không thấy đàn anh, gọi điện thì anh ta lạnh nhạt bảo mình đổi kế hoạch và sẽ về thành phố. Đồng Tịch sau đó vội vã đến bến xe, gặp được đàn anh liền bảo sao lại đi sớm như thế. Anh ta bảo mẹ mình đổi chuyến. Khi nghe kể về hiện tượng nước mắt xanh thì anh ta liền xem đó là quê mùa, rồi còn như một bài diễn văn chê bai quê hương của Đồng Tịch. Cô hỏi anh ta thích cô bây giờ hay trước đây, anh ta liền nói thích cô bây giờ nhưng cô cần phải hơn thế nữa. Cái anh này lương tháng không biết có đầy 5 triệu chưa mà cứ muốn người yêu thì như Ngọc Trinh. Lớp trưởng tìm Nam Nhất cố tình nói đàn anh với Đồng Tịch rất giống duyên tiền định. Nam Nhất I don't care rồi vội rời đi. Đồng Tịch tổn thương lom rom bước ở bãi biển, Nam Nhất cũng đi tới đây. Bên khác Đào Tử và Diệt Minh cùng đi ở ngoài đường bắt gặp Từ Ngạo đi cùng cô gái khác ăn xiên que, trong khi trước đó bảo với cô ấy là đi học thêm. Nam Nhất vừa gặp Đồng Tịch bị bỏ rơi 2 lần rồi mà còn ảo ma Canada. Cô tức giận cãi lại, lúc đó nước mắt xanh xuất hiện phát huỳnh quang cực đẹp. Cả hai vui vẻ đùa vui, cùng nhau nắm tay dạo bước dưới biển. Chơi đã đời cả hai ngồi bãi cát tâm sự thì bất ngờ cả lớp cũng ở đây và bắt gặp họ. Cô gái trong nhóm thấy họ thân thiết liền chụp ảnh gửi cho lớp trưởng, mà chụp trộm mà sao đẹp quá, nhờ trả bù cho thằng bạn tôi chụp quả nào cũng như đang dìm tôi. Về nhà Nam Nhất lại nhắn tính với Đồng Tịch với tư cách là Đại Thần Thanh Hòa. Cậu úp úp mở mở bảo mình thích Đồng Tịch nhưng cô không tin và chỉ bảo mình một chút gọi là friend zone ha. Hôm sau Đồng Tịch đi học với tâm trạng hớn hở phơi phới. Vào lớp còn rủ Đào Tử tham gia ký tặng sách của Đại Thần của mình nhưng cô bạn không muốn đi theo làm bóng đèn cản trở giữa cô và đàn anh. Đồng Tịch quay qua chọc Nam Nhất nhưng anh không thèm trả lời. Mấy bạn học nghe cô đi gặp Đại Thần cũng háo hức hỏi thăm. Lớp trưởng liền đập bàn bảo mọi người không được làm việc riêng trong lớp. Đến giờ dự giờ của lớp, thầy giáo muốn gây ấn tượng với các cấp trên nên nỗ lực gọi học sinh xung phong vẽ minh họa. Thầy gọi lớp trưởng lên nhưng cô từ chối và nhường cho Đồng Tịch vì trước đó cô từng vẽ báo tường đoạt giải nhất. Đồng Tịch nghe ủa alo, giỡn quải phèn. Nam Nhất liền xung phong lên vẽ thay cho cô nhưng thầy lại từ chối. Đồng Tịch lên bảng vẽ với những tập trung cứ như Vincent van Gogh nhưng khi hoàn thành tác phẩm thì cái gì đến cũng đến. Cây kim trong bọc cũng có ngày lòi ra, cuối cùng không chỉ Đồng Tịch mà cả thầy giáo cũng bị vạ lây. Cô được gọi lên phòng giáo viên nói chuyện, tại đây cô nhận mọi lỗi lầm chuyện mình không biết vẽ. Lớp trưởng ra rẻ vô tội, còn được bạn bè cô ta hùa theo Đồng Tịch không cố tình thì cũng là lừa gạt. Đào Tử nghe trứng tay gai mắt liền đứng lên cãi đôi co với họ. Thầy giáo vào mong cả lớp đừng bàn thêm về việc này. Nhưng khi thầy vừa ra ngoài thì lớp trưởng khó ở liền đi tới Thảo Mai bảo rằng có lẽ vì ghét cô ta mà cố tình vẽ xấu để làm bẽ mặt không, khiến dư luận một lần nữa nổi lên. Đồng Tịch bị dồn vào chân tường bèn đứng lên thừa nhận tất cả, rằng mình không biết vẽ, cũng không thùy mị, nết na, chỉ vì hư danh huyền ảo mà ra rẻ, và hứa sau này cô sẽ sống thật với chính mình. Giờ ăn chưa thấy Đồng Tịch không ăn liền tới chia buồn, nhưng việc khiến cô buồn rầu chính là quên phiếu ăn. Việc thành thật với mọi người khiến cô gỡ bỏ đi vai diễn nữ thần nên cuộc sống liền tự do tự tại, làm khùng làm điên không e dè. Lớp trưởng tuy độc mồm độc miệng nhưng trong lòng vẫn để bụng chuyện của Đồng Tịch. Đồng Tịch trước mặt mọi người rất ổn nhưng Nam Nhất biết sâu trong cô nước mắt là biển rộng nên cũng hết lòng động viên. Tối đến thì cậu lấy thân phận Thành Hòa để an ủi cô. Nhờ vậy mới biết nguyên nhân cô giận cậu trước đây chính là nhận thư mà không hồi đáp. Khi đó lớp trưởng về nhà lại cãi nhau với bố mình vì ông tự ý lấy bút phần thưởng của cô mà cho em trai sử dụng. Lúc trong toilet bạn bè vẫn đang bàn tiếng xấu về Đồng Tịch, một cô bạn trong đó tới ngày rụng râu. Tuy nghe họ nói xấu nhưng cô cũng không ngần ngại cho cô ấy mượn chiếc quần múa ballet của mình cho cô ấy mượn. Nhưng trong giờ học thể dục thì bạn bè vẫn lanh xá cô. Cứ cái rủi tới cái xui, làm việc tốt không được công nhận, chẳng đành đi học còn bị thầy mắng vì không mang theo quần múa. Có lẽ sau cả ngày toàn chuyện xui rủi thì chuyện làm cô vui nhất đó chính là sắp gặp Thanh Hòa. Nhưng Nam Nhất chưa muốn cho cô biết mình là ai nên muốn giấu đi mặt của mình. Đến ngày chuẩn bị đi gặp idol, Đồng Tịch chuẩn bị rất nhiều banner và poster nhờ các bạn chọn giúp. Vài ngày sau đã đến ngày hẹn, cô cùng đàn anh hẹn gặp nhau ăn gà rán. Sự vụng về, hậu đậu của cô khiến anh chàng kia đôi chút bất mãn, khó chịu. Nam Nhất bên này cũng đã cùng biên kịch đi đến nhà sách, để không lộ mặt anh chuẩn bị sẵn trang phục siêu nhân điện quang rất chi là cute. Hội sách tấp nập người qua lại, Đồng Tịch không muốn đàn anh đợi liền kêu anh ta đi trước. Cô xuống cầu thang vô tình bị dân chúng đông đúc va trúng và ngã ngay vào người của Nam Nhất. Cô không bị sao, còn Nam Nhất thì bị rách trang phục với chảy tay. Đến giờ ký tặng không thể mặc trang phục cũ nên anh liền tìm mũ đầu gà đi ra xuất hiện với mọi người. Đạo Tử ở nhà xem live mà cũng chán méo muốn nói. Chị chủ tiệm vào bảo bên ngoài Diệt Minh có bất ngờ cho cô. Vì Đào Tử không đi ký tặng nên Diệt Minh đã dành cả ngày để trang trí cho giống hội sách và đóng vai Thành Hòa ký tặng cho cô. Đúng là muốn thì sẽ tìm cách mà. Buổi ký tặng, Nam Nhất dù gặp nữ xinh đẹp cách mấy cũng giữ khoảng cách để ngăn việc bị lộ mặt. Đàn anh lên ký thì anh cũng chán méo muốn nói, nhưng khi Đồng Tịch đi lên thì cậu liền căng thẳng. Lúc chụp ảnh cô còn ôm cậu chặt nhưng cậu cũng không hề đẩy ra. Cuối buổi ký tặng là bốc thăm số, ai may mắn chúng sẽ có thể yêu cầu Thành Hòa làm bất cứ điều gì.
Đàn anh kia là người may mắn bốc trúng, Đồng Tịch cứ nài nỉ nên anh lên và muốn nhìn thấy mặt của Thanh Hòa. Tấm màn đen căng ra, Nam Nhất liền mở chiếc mũ khiến đàn anh nhìn mà chỉ biết mắt chữ O mùng chữ A. Khi quay về liền nói tác giả đó là một người đẹp trai, nổi tiếng, nhưng cầm mà anh ta cầm kỳ thi họa cũng rất ra hình ra hài. Ra về Đồng Tịch không bỏ cuộc đứng cửa sau để đợi Thanh Hòa. Vì Tào Tháo rượt tới nơi nên nhờ đàn anh giữ đồ rồi đi tìm VKC. Ra thì vô tình thấy Nam Nhất, cậu liền lấy lý do tiện đường đi giao cà phê. Sau chuyến du idol thành công mỹ mãn, Đồng Tịch khoe thành quả với mọi người. Chỉ có Nam Nhất là diễn cái nét không quan tâm. Chuyến đi lần này cô rất thất vọng về đàn anh. Cô kể lại chuyện 3 người cùng đi ăn với cô ở Big City. Trong khi các bạn cô hớn hở hỏi về vùng quê cô đang sinh sống thì đàn anh liền bảo ở đó nghèo nàn và không có gì thú vị. Vô duyên đã đành, lại còn không tinh tế khi mà gắp tôm cho cô mà lại không lột vỏ, chắc ảnh nghĩ ăn vỏ sẽ bổ sung canxi. Riêng Nam Nhất thì lột sạch vỏ giúp rồi mới đưa cho cô. Nghe xong câu chuyện, Đào Tử liềm chấm maximum điểm cho Nam Nhất, còn anh đàn anh kia không điểm liệt luôn nha. Sau đó cô còn nói thêm đúng là không phải ai lớn tuổi cũng đáng ngưỡng mộ. Trong lớp thấy Đào Tử cứ buồn phiền, Diệt Minh liền hỏi Nam Nhất có cách nào giúp không. Cuối cùng cậu dẫn cô xuống sân bóng rổ, cậu dạy Đào Tử ném bóng để ném đi nỗi buồn cô chất chứa trong lòng. Ra về cậu còn bày tỏ tim mình đã có một chỗ cho Đào Tử, nhưng cô nàng chậm tiêu hỏi ngược lại đó là ai. Nam Nhất sau buổi ký tặng thì nhắn tin một cách từ tốn và tỉ mỉ để không bại lộ thân phận. Sau đó anh hỏi vu vơ Đồng Tịch, phản ứng của bạn cô thế nào. Đồng Tịch thấy mình vẫn chưa hỏi cậu thế nên vừa kết thúc lớp múa ballet cô đã mua MIXUE đến mời anh. Nam Nhất vừa mới tắm ra đã thấy Đồng Tịch trước mặt. Các trang giấy vẽ cũng theo cơn gió mà bay lên, cô cầm tranh rồi ấm hỏi anh chính là Thanh Hòa. Khi hỏi một câu nào đó thì bạn thừa biết câu trả lời nó như thế nào, nên cô liền rời đi. Biết Thanh Hòa là Nam Nhất, Đồng Tịch trách mình quá dại khờ. Cô dỗi Nam Nhất vì đã lừa dối mình từng ấy năm. Lên trường luôn tìm cách tránh mặt của Nam Nhất. Đào Tử gọi cô đến chú voi ở bản Đôn thì cô cũng từ chối luôn. Cả ba đang nói chuyện thì lớp trường đến tìm Nam Nhất, Diệt Minh cùng Đào Tử liền tẩu thoát để không gian riêng tư. Đồng Tử chán đời rồi nhưng mẹ còn đặt full lịch học ballet vào kỳ hè, vì bà ấy mong muốn con mình sẽ thi đỗ trường nghệ thuật. Diệt Minh và Đào Tử cảm nhận thấy mối quan hệ của Đồng Tịch và Nam Nhất có gì đó sai sai. Cả hai cùng phân tích rồi suy luận ra là do lớp trưởng. Mà bên này lớp trưởng cứ nghĩ ngợi về lời nói vu vơ của Nam Nhất, bảo vì Đồng Tịch thiện lành nên muốn chơi cùng. Gọi cho bạn thân hỏi mình có mạnh mẽ quá không, sau này sẽ nhẹ nhàng, nết na hơn. Nam Nhất nhắn tin cho Đồng Tịch giải thích cho cô ngọn ngành sự việc không như cô nghĩ, tất cả lý do đều được anh nói. Nhưng càng đọc những lời lẽ của boy văn vở thì cô càng cay và bờ lóc cậu. Sáng hôm vào lớp trưởng cứ như hóa thành một con người thùy mị nết na, khi cả hai bốn mắt nhìn nhau rất chi là lạ lùng. Đào Tử và Diệt Minh lập kế hoạch để giúp đôi uyên ương đang giận hờn vu vơ có không gian riêng để nói chuyện. Cả hai còn cẩn thận khóa cửa để họ lại, sau đó liền vui vẻ đập tay vì kế hoạch quá tuyệt nhưng vui quá trớn khiến ném cả chìa khóa cửa đi. Nam Nhất cũng bắt đầu giải thích mọi việc, cô nghe cũng êm tai khi biết cậu không cố tình trêu mình và hiểu những khổ tâm và che giấu thân phận của Nam Nhất. Nam Nhất đưa cái ví ra và bảo hãy cho anh một cái giá để mua cơn giận. Nhìn Đồng Tịch gơ phố mà có phải người thiếu tiền không, cô không còn giận Nam Nhất nữa. Thế là cả hai cùng nhau trèo cổ sổ đi ra ngoài. Đào Tử và Diệt Minh vẫn đang khổ cực đi tìm chìa khóa. Tối hai người cùng ăn ở ngoài lề đường vô tình bắt gặp Từ Ngạo và đám bạn của anh ta. Đám bạn cà khịa đoàn kịch thiếu Đào Tử thì thiếu đi một tay quét dọn, nhưng Từ Ngạo tử tế hơn mời cô về lại đoàn và tôn trọng quyết định của cô. Đồng Tịch thì lướt xem lại những tin nhắn cũ khi Nam Nhất lúc còn giả là Thanh Hòa. Trong đó có đoạn bóng gió giang díu díu mập mờ về chàng trai không ke ai cả mà chỉ chú ý với một cô bạn bình thường. Khi mà anh đã bước xuống phố thì xác định phải gọi anh là Bảnh trai, cả hai vui đùa trên chiếc cúp tình như cái bình. Thời gian sau đó thi học kỳ cũng gần đến, mọi người tích cực ôn bài giúp đỡ lẫn nhau. Nhìn hình ảnh này ai lớn rồi xem mà không khỏi nhớ thời đi học cơ chứ. Kỳ thi kết thúc và thông báo điểm số thì sẽ đến thời gian nghỉ hè. Ai cũng có kế hoạch cho kỳ nghỉ này, Đồng Tịch cũng vậy, đó là học múa ballet còn hơn là thời gian ở nhà. Lớp trưởng về nhà được mẹ khen em trai cô vừa lọt top 10, thấy vậy cô flex nhẹ top 1 toàn trường đem cho mẹ xem. Nhưng mẹ cô lại nhìn đó và đàm tiếu qua loa cho có lệ. Cô giận dỗi bỏ đi không muốn ăn cùng gia đình. Hẹn bạn đi ăn cùng nhưng cô bạn thân đã có hẹn đi ăn cùng mẹ. Nghe những lời đó khiến lòng lớp trưởng đau nhói và ghen tị phần nào với những người có gia đình quan tâm. Mùa hè bắt đầu và thay vì người ta nướng tới tận 11 giờ trưa thì Đồng Tịch lại tích cực tập luyện. Thời gian trống cũng không có. Chị chủ tiệm mang đồ mà ba mẹ cậu làm vào, chị bảo cậu thật có phúc vì có bố mẹ ruột và nuôi rất tốt, còn bảo cậu nên về thăm họ. Nhưng Nam Nhất có xích mích gì đó với gia đình nên cũng mặc kệ. Đào Tử đang nói chuyện với bạn ở bãi biển, Từ Ngạo đến tìm và muốn cô quay lại đoàn kịch. Cô ấy lúc đầu ra rẻ nhưng khi nghe những lời rót mật vào tai thì cũng mềm lòng. Cô gọi điện hỏi ý kiến Đồng Tịch thì Đồng Tịch cũng thấy chắc do anh ta nhận thấy vẻ đẹp tiềm ẩn trong cô, tìm hoài vẫn ẩn. Đồng Tịch tới lớp học và được thầy thông báo mẹ cô đã đăng ký cho cô tham gia vào lễ hội nghệ thuật vào tháng sau. Cô bất ngờ vì mẹ chưa bao giờ nhắn đến, còn mẹ cô ở nhà thì quát mắng về chuyện tăng cân của cô. Nam Nhất ở nhà bố Đồng Tịch để tự tay làm bánh kem tặng cho sinh nhật cô. Đồng Tịch bị mẹ kiểm soát thức ăn, giờ cô phải ăn theo giáo án dinh dưỡng mà mẹ cô soạn. Cả hai bất đồng quan điểm rồi Đồng Tịch vào phòng đóng sầm cửa. Bố Đồng Tịch kể cho Nam Nhất nghe về mẹ của cô ấy. Vì ước mơ hồi trẻ của bà ấy không thành nên quyết định sắp xếp cho cô ấy theo con đường ballet bất chấp điều cô muốn là gì. Đồng Tịch nhức cái đầu vì không biết lấy cớ gì để không phải đi diễn ở đại hội nghệ thuật.
Nam Nhất ngay đó liền nhắn hẹn cô đến một nơi vui hết sảy con bà Bảy. Dù có buổi tập nhưng trai đẹp rủ đi chơi thì sao mà nỡ bỏ lỡ được. Cả hai cùng với Diệt Minh và Đào Tử đến khi vui chơi. Cả bốn cùng nhau chụp hình check-in, edit công an phường cắt giật giật. Đồng Tịch kể về chuyện mẹ ở nhà bắt múa ba lê thì lại có chút chạnh lòng. Nam Nhất liền đề nghị bốn người sẽ cùng chơi trò mèo bắt chuột. Nam Nhất và Đồng Tịch đếm tới 100 rồi cũng nhau đi tìm. Đồng Tịch lạc vào một khu có bể cá cảnh lớn, cô quan sát những chú cá đáng yêu bên trong. Nam Nhất ở phía sau liền giải thích, cậu bảo đây là loại cá sặc bướm vừa đẹp vừa nhanh nhẹn nên bị nhốt làm cá cảnh, con người cũng vậy, tuy không thể thay đổi hoàn cảnh nhưng tâm trạng mình có thể thay đổi. Cậu mong cô có một lựa chọn đúng đắn. Đồng Tịch đã thấy tâm trạng mình đã thoải mái hơn nên hai người cùng nhau đi tìm hai người bạn kia. Diệt Minh và Đào Tử cùng nhau trốn trong một cái hộp quà. Cô nói với Diệt Minh rằng mình đã trở lại đoàn kịch. Nghe vậy Diệt Minh lần dỗi bỏ đi, trên đường về còn ra rẻ không muốn lên xe cô chở. Mọi người cùng nhau tới nhà bố Đồng Tịch tổ chức sinh nhật cho cô. Khi cô ước xong mọi người cùng nhau tặng quà cho cô, riêng chỉ có Nam Nhất là không, khiến cô trong lòng rất ghim. Nhưng khi đưa cô về tới nhà, cậu mới lấy trong túi mình ra một hộp quà. Bên trong là dây chuyền mặt bạc hà mà năm đó cô đánh rơi, ngoài ra còn tặng cô bức tranh cậu vẽ dựa trên ký ức ngày còn nhỏ của cả hai. Đồng Tích tâm hồn phơi phới đi về còn tính khoe với mẹ, nào ngờ mẹ đã cầm sẵn chổi lông gà để đánh đòn vì dám cúp học. Thấy mẹ quá vô tâm, Đồng Tịch liền buồn ra mặt, rồi hôm sau đến gặp thầy xin nghỉ học. Chú voi con ở bản Đôn khác hôm nay rất đông, tình cờ lớp trưởng cùng bạn thân đến và hăng hái giúp Nam Nhất làm việc. Bên này Đồng Tịch được thầy giáo tiết lộ vì mẹ cô muốn cho cô học thầy mà nghỉ việc ở thành phố lớn về đây chỉ để cho cô học ba lê. Sau đó còn lấy ra hộp quà mà mẹ cô chuẩn bị trước tặng sinh nhật cho cô. Bên trong hộp quà là một cuốn sách về ba lê. Thấy những lời tối qua đôi co với mẹ, cảm thấy bản thân rất có lỗi. Cô đi tới quán cà phê thì thấy lớp trưởng ở đó thì cả hai liền đơ. Nam Nhất thấy Đồng Tịch thì thái độ liền ân cần, khiến người bạn đi cùng và lớp trưởng ghét ra mặt rồi lom rom bước đều bước. Đồng Tịch khoe Nam Nhất quà mẹ tặng mình, Nam Nhất lấy ra xem đã biết hàng này đặt vẽ rất đắt tiền. Cậu thấy mẹ cô rất quan tâm tới cô nên cô hãy cố gắng tập luyện thi cho tốt. Bên này trong lúc lau dọn thì có một bạn nữ đau bụng thì Đào Tử liền được bảo vào vai đó thay. Đào Tử ngây thơ liền đồng ý mà không nghĩ nhiều, dốc lòng tập luyện tới ngày casting. Dù là vai phụ nhưng Đào Tử chiếm hết spotlight, không chỉ làm ban giám khảo hài lòng mà người xem rất xúc động, đặc biệt là sim lỏ Diệt Minh. Đào Tử diễn vai đầu đời thành công, trong lòng rất hạnh phúc và tự hào. Khi kết thúc vai diễn, cô quay về câu lạc bộ kịch, vô tình nghe được Từ Ngạo chê mình vừa ngố vừa chấn bé đủ. Mục đích anh ta gọi cô quay lại chỉ vì muốn chọc tức bạn gái. Vai cô được phân cho vốn dĩ là để làm trò cười cho thiên hạ. Nghe tới đây, Đào Tử liền xông pha trận địa, ba mặt một lời. Đồng Tịch và Nam Nhất từ xa thấy cũng dõi bước theo sau. Đào Tử liền vạch mặt tên cha nam, lột bộ mặt lứa rồi tức giận rời đi. Diệt Minh thì mang nước đến tính chúc mừng đoàn kịch thì bị Đào Tử cầm và ném đi hết rồi òa khóc hết nổi lòng. Hôm sau Đào Tử cùng Đồng Tịch tính cùng nhau đến Từ Ngạo tính sổ thì Diệt Minh với khuôn mặt bầm dập đã từ từ bước tới. Thấy vậy cô liền kéo Diệt Minh đến đó đòi lại công bằng. Đến nơi tên Từ Ngạo còn trách cô vô trách nhiệm mà rời bỏ đoàn kịch. Cô liền vạch mặt những việc anh ta lứa rồi, hắn ta liền xấu hổ quay qua sỉ nhục Diệt Minh. Sức chịu đựng của con người có giới thiệu, Đào Tử liền đạp một cú thật mạnh vào nơi thốn tê tái nhất của đàn ông. Sau khi trả thù xong tên cha nam bỉ ổi vô liêm sỉ thì tình cảm của hai người cũng tiến lên một bậc. Đồng Tịch thì vẫn cố gắng chăm chỉ tập luyện ba lê. Nam Nhất tặng cho cô đôi giày múa mới nhưng Đồng Tịch bảo giày múa mới không thể dùng ngay. Lớp trưởng ở một góc khuất đã vô tình bị cho ăn cơm chóa. Ngày biểu diễn đã đến, lớp trưởng thì với nhiều mũi tên uất hận trong lòng, cô lại tìm cách hại Đồng Tịch. Cô mang cháo đến cho Đồng Tịch nhưng cô ấy từ chối. Cả hai giằng co thì bát cháo đã vô tình rơi xuống ngay giày của Đồng Tịch. Giờ diễn bắt đầu, lực bất đồng tâm, Đồng Tịch đành phải mang đôi giày mà Nam Nhất tặng. Những nhịp khởi đầu rất mượt mà, ai cũng hòa theo điệu nhạc ngước nhìn cô. Nhưng vì giày quá cứng nên sau cú xoay vòng cô đã bị trượt chân ngã. Nam Nhất hốt hoảng đứng lên nhìn, cô nhớ lại những lời đã hứa với cậu nên liền bỏ giày ra mà đứng lên chân không hoàn thành phần diễn. Buổi diễn kết thúc tuy không hoàn hảo nhưng mọi người vô tay khen ngợi rất nồng nhiệt. Nam Nhất liền chạy vào cánh gà kiểm tra tình hình rồi bế cô lên người đến phòng bệnh viện. Lớp trưởng nhìn hình ảnh này vô cùng ghen tị. Băng bó xong vết thương, Nam Nhất cõng cô về nhà. Trên đường về bố Đồng Tịch gọi báo mẹ cô đã nhập viện. Cô liền vội vàng đến chỗ của mẹ. Vừa gặp chưa nói lời nào bà đã hỏi về chuyện múa ba lê. Cô dưng nói mình bị trật chân lúc diễn. Bà không tỏ thái độ quan tâm mà còn mắng cô không cẩn thận và kỹ năng còn rất non thì sao có thể thi vào trường nghệ thuật. Bố cũng đi vào, Đồng Tịch thì nói ra hết cõi lòng mình, cho rằng mẹ mình chỉ quan tâm ba lê mà không quan tâm gì đến cảm xúc con gái của mình. Nói xong Đồng Tịch để lại quyển sách mẹ tặng rồi rời đi. Bố lo lắng liền gọi cho Nam Nhất, cậu liền đi tìm ngay sau đó. Đồng Tịch lúc này đã ngồi ở cửa nhà Nam Nhất đợi cậu. Vừa gặp anh trách cô không bắt máy thì liền bị cô dỗi, thật sự là khó hiểu. Hai người cùng ra ngoài bãi biển tâm sự, cô không muốn về nhà sau chuyện cãi nhau. Cô nghĩ mẹ mình giờ chỉ lo cho cái chân và môn ba lê mà mẹ cô thích. Diệt Minh và Đồng Tử bên này cũng nói về khoảng cách giữa Đồng Tịch và mẹ cô. Ngoài ra Diệt Minh còn đang nghi về gia cảnh cô độc một mình của Nam Nhất. Sáng hôm sau bố Đồng Tịch ân cần đưa mẹ cô về nhà rồi còn mua thêm đồ ăn sáng. Vào phòng thì thấy Đồng Tịch đã chuẩn bị hành lý, không khí hai người ngượng ngùng. Đồng Tịch hỏi thăm mẹ, sau đó cô nói rằng mình sẽ không học ba lê nữa mà sẽ tận hưởng kỳ nghỉ hè còn lại cùng với bố. Qua nhà bố cô tự do ăn những món mình thích mà không cần theo chế độ của mẹ mình nữa. Cô vui vẻ ăn kem, còn khoe với Nam Nhất có một tài khoản tên Tiểu Bắc vẽ rất giống Nam Nhất.
sau đó mời cậu cuối tuần đến nhà mình ăn hải sản cùng Đào Tử và Diệt Minh. Mẹ Đồng Tịch bên này hẹn gặp thầy giáo dạy ballet. Thầy cho biết Đồng Tịch rất nỗ lực nhưng lại không có động lực vì đó không phải là ước mơ của cô. Về nhà mẹ Đồng Tịch bật khóc to, cảm thấy bản thân lâu nay đã thúc ép con gái mình làm việc theo ước mơ của ích kỷ của bà. Bà gỡ bỏ những đồ liên quan tới ballet đi. Đồng Tịch đang vui vẻ cùng mọi người thì tin nhắn từ mẹ đến. Bà nói rằng mình tôn trọng quyết định của cô và mong cô trở về. Mọi người sau đó cũng nâng ly chúc mừng cô. Bố còn chuẩn bị sẵn nồi phá lấu cho cô đem về làm hòa với mẹ. Vừa mở cửa bước vào cô thấy những món đồ liên quan đến ballet đều được mẹ dọn dẹp cất đi. Cô hỏi về đôi giày múa thì mẹ bảo mình vẫn cất chỗ cũ. Hai mẹ con cứ thế cùng nhau tâm sự và hiểu lòng nhau. Sáng đến Nam Nhất lại được ba mẹ nuôi gửi đồ ăn đến, chỉ chủ thấy ghen tị với cậu vì được cả bố mẹ ruột và nuôi cùng nhau chăm sóc và đóng học phí. Nam Nhất nghe mà gương mặt vẫn lạnh như băng. Lúc đó đàn anh Tiểu Trạch cũng gọi đến để nhờ cậu một vài chuyện. Diệt Minh đang nghịch cùng trái bóng rổ thì bắt gặp một tên cướp giật đồ của bạn học. Cậu liền dùng trái bóng ném thẳng vào hắn làm đồ rơi xuống. Cô bạn học lấy lại được điện thoại, nở nụ cười niềm nở, khuôn mặt tươi như hoa cảm ơn Diệt Minh hết nấc. Nam Nhất mua hoa dẫn Đồng Tịch đi cùng tới một bệnh viện. Cô tò mò thì đi vào mới nhận ra đó là Tiểu Bắc, người hay vẽ giống tranh của Nam Nhất. Cậu đến động viên tinh thần cho cậu nhóc, ký tặng rồi cả hai cùng vẽ tranh. Đồng Tịch thì vui vẻ dạy ballet cho Tiểu Bắc. Nam Nhất ngắm nhìn hai người họ rồi lụi cụi ngồi vẽ. Đào Tử đến xem Diệt Minh chơi bóng rổ, có vài bạn nữ sinh khác cùng lớp cũng đến xem. Bọn họ đồng loạt cổ vũ cho nhiệt tình, Đào Tử thì cứ như người vô hình. Lúc cả bọn lom rom về thì Đào Tử dỗi ra mặt nhanh chân bước về bỏ Diệt Minh lại cùng các cô bạn xinh đẹp. Đồng Tịch thì xem các video múa của mình rồi đem đôi giày múa ra ngắm. Kỳ nghỉ hè cuối cùng cũng kết thúc. Tại năm học mới, thầy giáo nhắc mọi người lựa chọn phân ban đúng cho mình. Cuối tuần sẽ là hoạt động công ích đào ao. Đây là hoạt động tình nguyện bắt buộc các bạn trợ cấp phải đi, còn lại thì tự nguyện tham gia. Nghe hai từ trợ cấp thì lớp trưởng lòng liền bứt rứt khó chịu. Đồng Tịch nói mình chưa đào ngao bao giờ nên rất muốn đi, cả bọn cũng cùng nhau đồng ý tham gia tình nguyện. Ở nhà lớp trưởng đang dạy em trai học, nhưng thằng bé chỉ muốn răng bùm ra khơi như Luffy. Ông bố say rượu đi về liền càm ràm với vợ chuyện tiền bạc. Vào nhà thì than thở với con gái về việc tiền trợ cấp. Cô không muốn nộp đơn, ông ta liền nói con gái mình chỉ biết sĩ diện của bản thân mà không quan tâm tới gia đình. Cô chịu áp lực từ gia đình nên vào lớp cũng rất khó ở, ai hỏi gì cũng tỏ thái độ khó chịu. Cô cầm đơn xin trợ cấp vợ tính ra ngoài nộp nhưng vô tình đụng trúng Nam Nhất. Cậu giúp cô nhặt đồ lên, còn an ủi chỉ là đơn trợ thì không có gì phải ngại ngùng và sai cả. Nhưng cô lại tỏ thái độ và nói rằng cậu không thể hiểu. Buổi tối nghe Nam Nhất nói sắp ra tập truyện mới, cô háo hứng tâm tình. Lớp trưởng ở nhà mà không hiểu nổi mình tâm trạng bồi hồi khi phải điền đơn xin trợ cấp. Nghĩ đến những điều mình từng giả dối flex cuộc sống xa hoa với các bạn cùng lớp nhưng gia cảnh hiện tại của mình khiến cô lực bất đồng tâm. Cô liền vò nát tờ giấy rồi ném nó vào thùng rác. Hôm sau tiết của thầy chủ nhiệm lớp trưởng liền xin ra ngoài vì không ổn. Nam Nhất thấy không ổn thì liền ra xem. Cả hai bên ngoài đang giằng co, Nam Nhất đến thì mới biết đó là bố của lớp trưởng. Ông ta buông lời khó nghe rồi quyết sẽ đi nộp được tờ đơn. Không ngăn được bố, cô khóc bù lù bù loa ở quán cà phê Nam Nhất làm. Cậu đưa cho cô thẻ ngân hàng của mình nhưng cô không muốn lấy mà chỉ kéo tay dựa vào người cậu. Nhất thời Nam Nhất cũng không dám đẩy ra, trời xui đất khiến thật ra là biên tập khiến Đồng Tịch đến đây nhìn thấy cảnh này. Nam Nhất liền đuổi theo nhưng cô không muốn nghe còn ném chiếc vòng bạc hà lại cho cậu. Đồng Tịch và Đào Tử đều thấy các chàng trai giờ gút thì không vui mà BAD thì lại không tốt. Đào Tử cùng thấy rằng vì chuyện có nhiêu này mà giận Nam Nhất thì cũng hơi đánh đá quá. Lúc này trong group lớp Nam Nhất nhắn rủ lớp trưởng tham gia công ích, lớp trưởng liền cần phông đồng ý. Đồng Tịch giờ đọc xong càng ghim thêm nhiều mũi tên uất hận. Hôm sau cả lớp đồng loạt tham gia ngày công ích, lớp trưởng lại ngồi kế Nam Nhất để cảm ơn, trong khi Đồng Tịch thì cứ như dã tràng đào cát chôn vui uất hận. Diệt Minh và Đạo Tử thì thấy điều này rất lạ lẫm. Lớp trưởng đi tới gặp Đồng Tịch giải thích mình và Nam Nhất chỉ là bạn bè giúp đỡ, những lời văn vẽ làm Đồng Tịch nghe mà tức giận thêm. Lúc cả lớp tập hợp Nam Nhất tới nắm tay Đồng Tịch nhưng bị cô dỗi rút tay ra. Lớp trưởng từ xa thấy dây chuyền mà Nam Nhất làm rơi, những cơn sóng xô trời cũng đã ngã tối trong bóng đêm. Bố lớp trưởng ra biển kéo lưới vô tình gặp cả lớp của con gái mình. Vừa thấy bố, lớp trưởng đã lấy cớ vội vàng chạy đi. Đồng Tịch thì lại đi ra vui vẻ giúp ông kéo lưới. Nam Nhất về không tìm thấy sợi dây chuyền mà gọi điện cho Đồng Tịch, cô thì đang ăn bữa cơm gia đình vui vẻ nên cũng không quan tâm tới cậu. Nam Nhất một mình ra bãi biển tìm nhưng vẫn không có kết quả. Không biết ai phát tán nhưng trong group chat mọi người bắt đầu bàn tán xôn xao về chuyện lớp trưởng xin tiền trợ cấp. Bố cô thì cứ rượu chè bê bết chạy về đòi tiền trợ cấp, cô chỉ biết nấp vào một góc lặng lẽ ngồi khóc. Sáng tới mọi người trong lớp ai cũng bàn tán tưởng lớp trưởng là cô ấm, ai ngờ lại đi xin tiền trợ cấp. Khó chịu vì những lời gièm pha, lớp trưởng tìm Đồng Tịch vì nghĩ rằng cô ấy là người nhiều chuyện. Sau đó còn lấy ra sợi dây chuyền bạc hà hâm dọa sẽ ném nó đi mất rồi bỏ chạy. Nam Nhất đuổi theo về tới nhà thì thấy những bộ váy múa đợt trước bị mất đang được mẹ cô đem ra sửa lại. Cạn lời cô ta chỉ biết nhận hết mọi lỗi lầm, sau đó còn bảo tất cả ánh hào quang rực rỡ của cô từ ngày Đồng Tịch vào cô đã mất hết. Nam Nhất kể cho cô biết không phải Đồng Tịch nhiều chuyện mà bố cô đã ra tận biển khơi kể cho tôm, cá biết và những người dân ở đó. Lớp trưởng nghe xong vô cùng xấu hổ trả lại sợi dây chuyền cho Nam Nhất. Cứ thế theo cơn mưa ngâu, Nam Nhất đứng trước của nhà Đồng Tịch đội mưa và cả hai đã hóa giải hiểm lầm. Mẹ Đồng Tịch mời vào ăn cơm nhưng có cuộc điện thoại gọi đến bảo lớp trưởng mất tích. Mọi người trong lớp ồ ạt đi tìm cô, sau hồi tìm kiếm thì đã thấy lớp trưởng ngay bờ biển và đang có ý định tự tử.
Sau khi cản cô, Nam Nhất để lại cho hai cô gái tự tâm sự với nhau. Thông não chi thuật không hiệu quả nên cả hai lao vào nắm tóc, véo tay nhau. Sau màn cơm bạt dữ dội, cả hai cùng nhau ngồi xuống chuyện trò. Đồng Tịch còn khích lệ cô hãy tìm một nơi nào đó để tiếp tục tỏa sáng. Trời tối, Nam Nhất cùng Đồng Tịch chờ mẹ của lớp trưởng tới đón. Vừa thấy con gái bà ôm chầm lấy, cô cũng ôm lại mẹ mình. Khi đi cô còn ngoảnh mặt lại nhìn Đồng Tịch với ánh mắt biết ơn. Vài ngày sau đó thầy giáo thông báo sẽ phân ban, ai nghe tin đó như sét đánh ngang tai, lộ rõ gương mặt u buồn. Mọi người cùng nhau viết lưu bút. Đồng Tịch đi tới đưa lưu bút của mình cho lớp trưởng ký cho mình, sau đó các người bạn khác cũng đến đưa lưu bút cho lớp trưởng. Lớp trưởng nghẹn ngào trước tình cảm mọi người dành cho mình. Ngày chục kỷ yếu, lớp trưởng đi tới hỏi Nam Nhất nếu không có Đồng Tịch thì liệu cô có cơ hội. Nam Nhất bảo trong tiền điển của anh không có từ nếu và mong cô sẽ có người kế bên. Chụp ảnh lớp xong cả nhóm Nam Nhất cùng nhau ngồi tụng lại đọc lưu bút. Diệt Minh được một bạn cùng lớp viết thư bày tỏ, Đào Tử nghe và có lẽ một chút chạnh lòng. Đồng Tịch hỏi Nam Nhất khi nào bộ truyện Bạc Hà kết thúc, cậu bảo nó đã sắp hết nhưng vì chuyện dịch nên chắc sẽ viết dài thêm. Đồng Tịch mong câu chuyện và tình cảm của hai người họ sẽ mãi kéo dài. Chuyển lên lớp 11 nhiều sự ngỡ ngàng nhưng bên cạnh cô còn đó Nam Nhất và Đào Tử. Chỉ có Diệt Minh bị tách lớp một mình cô đơn và lạnh lẽo, chỉ biết than thở về người anh thầm thương. Đàn anh hẹn Nam Nhất và Đồng Tịch ra để cảm ơn vì đã giúp Tiểu Bắc. Đang ngồi chill thì fan girl kéo đến vì biết cậu chính là nam thần Thành Hòa. Đào Tử và Diệt Minh bên này cũng ngỡ ngàng khi biết bạn mình là idol sang xịn mịn. Bố mẹ nuôi Nam Nhất đọc báo cũng vô cùng bất ngờ. Giờ đây cậu chính là nam thần học đường, bước đến đâu là ánh hào quang chiếu rọi tới đó. Đến cả đám Đồng Tịch giờ muốn gặp cậu cũng khó. Giờ ăn trưa nơi nào có Nam Nhất là nơi đó có hàng trăm cái camera đang lia vào. Cả ba ăn mà ngại ngùng khi fan girl ồ ạt kéo tới chụp hình với anh bạn của mình. Đến cả quán cà phê cậu làm thêm cũng đã được đặt kính lịch để được gặp thần tượng. Nam Nhất cảm thấy có lỗi với bạn bè vì từ lúc nổi tiếng tới giờ cậu không có không gian riêng để đi cùng họ. Đồng Tịch tâm sự với đàn ảnh khi thấy Nam Nhất Enchanted biến hình thành idol top. Đàn anh cũng không biết nói gì mà khuyên cô nên đi nói thẳng với cậu ấy. Thế là học về cô đứng đợi cậu trước cửa nhà. Cô tâm sự mình muốn cậu được nổi tiếng với mọi người mà lại muốn cậu là của riêng mình. Nam Nhất an ủi cô bảo rằng đẹp trai đúng, nổi tiếng đúng nhưng mà thứ họ quan tâm vẫn là tác phẩm của cậu. Đồng Tịch nghe mà cũng thấy hợp lý quá phen. Giờ thay vì lo nghĩ sẽ mất cậu thì cô đặt mục tiêu sẽ đuổi theo kịp cậu. Diệt Minh lần đầu đi hẹn hò với gái không biết nên làm gì liền gọi cho Đào Tử. Đào Tử bằng mặt không bằng lòng, chỉ xong thì liền ném gối lung tung để hạ giận. Đồng Tịch đến hỏi chị Tờ Linh tình yêu có nghĩa là gì, chị liền bảo thứ nào vừa yêu vừa ghét thì đó chính là duyên phận của mình. Bên khác thì Nam Nhất đang được mời phỏng vấn về bộ truyện mới sắp ra mắt. Cậu không ra rẻ ta đây nổi tiếng mà e thẹn trả lời rất đáng yêu. Diệt Minh đi hẹn hò cùng bạn gái nhưng cả buổi vẫn không thể chọn được. Bạn gái lấy cớ đi vệ sinh rồi lén gọi cho Đào Tử để hỏi về món ăn cậu ấy thích. Đào Tử dặn rất nhiều nhưng quên dặn là đừng nên cho cậu ấy ăn món nào liên quan tới sữa bò vì cậu ta sẽ bị tiêu chảy. Đồng Tịch thấy Đào Tử nhiệt tình như vậy thì đoán có chắc yêu là đây. Trong nhà hàng cô bạn gái vô tình gọi món tráng miệng liên quan tới sữa bò, ăn một miếng cậu liền bị Tào Tháo rượt. Nam Nhất hoàn thành buổi phỏng vấn thì mẹ ruột đã đứng đợi cậu ấy từ chiều. Nam Nhất lạnh lùng bỏ đi nhưng mẹ kéo cậu lại để có thể nói chuyện sau bao năm xa cách. Mẹ Nam Nhất ở nước ngoài đã đem chuyện của cậu cho học viện nghệ thuật xem. Họ thấy Nam Nhất có tiềm năng và rất muốn chiêu mộ cậu. Bà cũng muốn con trai mình có thể qua nước ngoài phát triển ở cùng mình. Nam Nhất liền mặt lạnh như băng thẳng thừng chối từ. Diệt Minh thì gọi cho Đào Tử cầu cứu vì nhập viện do tiêu chảy giờ phải ngồi truyền nước. Vừa gặp Đào Tử cậu cứ như đứa trẻ òa khóc lên kể khổ rồi bảo chỉ có cô là người quan trọng nhất. Đồng Tử thấy mẹ bận rộn cả ngày, cô đấm lưng và muốn giúp mẹ quay video ballet. Nam Nhất gửi voice cho Đồng Tử nhưng không nhận được phản hồi vì cô đang bận. Cậu liền thẫn thờ nghĩ về lời đề nghị du học của mẹ. Sáng sớm tinh mơ đàn anh Tiểu Trạch đã tới nhà đưa cho Nam Nhất bức tranh Tiểu Bắc vẽ tặng cậu và Đồng Tịch. Nam Nhất vui vẻ nhận và tạm biệt. Đồng Tịch thì bận bịu quay video múa ballet cho mẹ. Vừa diễn giải thì thầy đã hiểu ra và múa theo đồng ý. Đồng Tịch hòa mình vào nhịp vibe, thế là cô cũng hòa theo điệu nhạc. Kết thúc buổi quay, thầy giáo đem video đến cho mẹ Đồng Tịch xem. Bà nhìn cô như thấy bản thân bà hồi trẻ tràn đầy tự hào. Đồng Tịch hẹn gặp Nam Nhất ngoài bãi biển khoe chiến công quay phim của mình. Nam Nhất cũng cho cô xem món quà mà Tiểu Bắc tặng. Đồng Tịch rất cảm động rồi cậu cho cô xem tiếp video mình phỏng vấn để cổ vũ cho cô. Nghe những lời chân thành của Nam Nhất, Đồng Tịch cũng hiểu ra ballet quan trọng với cuộc đời mình. Tới về cô mang giày vào, mẹ cô thì mở cửa và khoe video quay rất hay. Nhìn mẹ hạnh phúc mỗi khi nhắc tới ballet, Đồng Tịch liền nói với mẹ mình muốn comeback. Mẹ nghe mà ưng quá chừng, khoảng cách hai mẹ con ngày càng khăng khít. Thi thố xong Đào Tử tăng được 10 hạng hào hứng flex rồi cả hai cùng đến bảng thành tích toàn trường xem. Từ xa xa lớp trưởng và đàn anh đang cùng nhau trò chuyện tí có chút ngại ngùng nhưng nhìn cũng rất ra hình ra hài. Ngày họp phụ huynh gần kề, Đào Tử nói với Diệt mình ước cả ba mẹ cùng đi để xem con gái đã tiến bộ như nào. Lớp trưởng cũng muốn ba mẹ mình đến xem để thấy nỗ lực mà cô đã bỏ ra trên lớp. Nam Nhất gọi cho bố nuôi về chuyện họp phụ huynh. Ông ok la nhưng lại giấu đi chuyện mẹ ruột cậu sắp về đón cậu. Người vợ trách ông không nói thì nhất định Nam Nhất sẽ dỗi. Thế là ngày họp phụ huynh mẹ ruột Nam Nhất cũng đã đến, cậu liền không kiêng nể mà trách mẹ mình đã bỏ rơi mình. Đồng Tịch thấy tình hình bất ổn liền chạy theo Nam Nhất và nhận thấy cậu vẫn còn có mẹ ruột. Thầy giáo cũng khuyên nhủ không bắt cậu chọn lựa mà bảo hãy cho mẹ cậu một cơ hội. Diệt Minh và Đào Tử đến gặp chị chủ tiệm hỏi về chuyện Nam Nhất nhưng chị chỉ bảo hãy để cậu ta tự nói, rồi mặt buồn rầu vì hôm nay bạn trai không đến dẫn đi tà tưa.
Đồng Tịch trở lại học ballet nhưng đầu thì toàn hình bóng Nam Nhất nên biểu hiện không tốt và bị khiển trách. Bỗng có cuộc điện thoại gọi đến là mẹ của Nam Nhất gọi, bà hẹn cô ra quán cà phê nhờ cô khuyên Nam Nhất ra nước ngoài học. Đồng Tịch liền bức xúc dùng Nam Nhất rằng bỏ rơi cậu ấy rồi giờ lại muốn quay về đảo lộn cuộc sống tự do tự tại của cậu ấy. Mẹ Nam Nhất dưng dưng nói về những ngày xưa cũ, chồng qua đời không có công việc nên mới quyết định rời đi. Đồng Tịch nghe xong cũng có chút đồng cảm, về hỏi mẹ lúc một mình nuôi cô có rất vất vả không. Mẹ bảo tuy cực nhưng cô cũng ngoan nên cũng dễ nuôi, chứ nếu nhỏ hơn thì bà cũng không biết sẽ ra sao. Nam Nhất gục trên bàn làm việc, mơ về bố đang nói chuyện với cậu lúc nhỏ rằng mẹ ruột sẽ tới đón cậu đi. Cậu gọi đứa trẻ ra bảo đừng đi nhưng đứa bé ấy lại trả lời đó là mẹ mà. Câu nói đó khiến cậu choàng tỉnh lại thấy rất nhiều cuộc gọi nhỡ của Đồng Tịch. Đồng Tịch, Đào Tử và Diệt Minh Cảm cũng thương xót cho số phận của Nam Nhất. Cậu thấy do mình không quan tâm best friend của mình. Sau đó tâm sự hẹn hò với bạn gái tóc ngắn làm cậu rất mệt, thì cô gái ấy liền đến kéo cậu đi. Sáng hôm sau Đồng Tử khuyên Nam Nhất nên về thăm nhà không phải để hòa giải mà để chữa lành tâm hồn của chính mình. Diệt Minh cùng bạn gái đi dạo phố, đang đi thì cô ấy vô tình va vào Từ Ngạo, thế là cả hai to tiếng với nhau. Đào Tử thấy liền chạy ra cảnh cáo Từ Ngạo, nhìn sợ cô anh sợ giống nòi mình sẽ không được tái sinh nên liền vội bỏ đi. Ba người cùng ngồi ăn, dù ngồi cùng bạn gái nhưng Diệt Minh luôn miệng trêu Đào Tử. Cô bạn gái thấy khoảnh khắc này dường như đã nhận ra, sau khi nói rõ ràng thì cô cũng xách ba lô lên và đi. Nhờ sự khích lệ của Đồng Tịch, Nam Nhất đã về gặp ba mẹ nuôi, cùng họ ăn cơm và hóa giải hiểu lầm. Thấy cậu vẫn giận mẹ ruột nên ba nuôi lấy ra chiếc hộp lưu giữ những bức thư mà mẹ cậu gửi từ lúc nhỏ đến giờ. Nam Nhất đến khoe chiếc hộp với Đồng Tịch và giải thích năm xưa vì mẹ cậu đến muốn đưa cậu đi nên cậu không thể ra tiễn cô đi Big City được. Đồng Tịch hiểu được những dằn vặt mà Nam Nhất phải chịu, an ủi và muốn làm điểm tựa cho cậu mỗi khi gục ngã. Diệp Minh cùng Đào Tử ra bãi biển tập xe đạp, cậu cũng thành thật với cô bấy lâu nay chỉ giả vờ không biết chạy để được cô trở về mỗi ngày. Rồi ngồi xuống bày tỏ tình cảm với Đào Tử. Đào Tử thấy khứa này hề hề mà cũng chân thành thôi cũng được. Nam Nhất về nhà mở chiếc hộp chứa toàn thư ra xem trong lòng nhiều suy tư. Hôm nay là sinh nhật của cậu, sáng tới trường từ bạn bè thân thích tới những nữ tú trong trường ai nấy cũng đều đến chúc mừng với đại thần. Đồng Tịch và Đào Tử còn đáng yêu ghé vào tai nói tối nay có bất ngờ nha fan. Sẵn dịp đang vui chị chủ tiệm nói về việc năm sau sẽ đóng cửa tiệm và đi qua sống cùng người yêu ở Paris. Không khí có tí ảm đạm nhưng tích tắc sau đó thì cùng nhau vui đùa. Ra về Nam Nhất cùng Đồng Tịch unbox quà tặng. Nhìn những hộp màu được tặng, Nam Nhất thấy meta giờ ai cũng xài bút lông quên đi màu nước hết rồi. Đồng Tịch có tí khó chịu, sau đó hai người kể về gia đình Nam Nhất rồi động viên nói ai cũng rất yêu thương cậu. Nói xong thì cô lấy ra trong người hộp màu nước mà cô tự pha vì từng nghe Nam Nhất nói không thích màu nguyên bản. Ngày sinh nhật trọn vẹn, Nam Nhất về nhà liền lấy màu mà Đồng Tịch pha vẽ tranh tặng cho cô. Nghĩ về những lời khuyên của cô trong lòng anh đã có những đáp án. Nam Nhất quyết định ra nước ngoài sống cùng mẹ ruột. Cậu nói dù cậu chưa tha thứ nhưng cậu muốn cho mẹ mình cơ hội. Đồng Tịch hiểu cho cậu và bảo đừng lo vì sau này nhất định cả hai sẽ gặp lại. Nam Nhất nộp đơn xin chuyển đi du học nghệ thuật. Trước khi đi cậu mua những món quà mà người thân yêu thích đem tặng cho họ rồi tạm biệt họ. Chỉ có Đồng Tịch là vẫn chưa nhận được lời tạm biệt từ cậu. Nam Nhật hẹn Đồng Tịch cùng nhau đi ngắm cảnh vào hôm trời xanh gió mát. Hai người ngồi dưới tán cây, từ trên cao thả xuống một chiếc hộp. Đồng Tịch mở ra thì bất ngờ bên trong là hình ảnh của mình đang múa ballet. Đây là món quà chia tay mà anh muốn dành tặng cho cô. Nam Nhất chia sẻ nếu theo học trường nghệ thuật thì cậu sẽ tạm thời dừng việc vẽ tranh. Đồng Tịch nghe có chút buồn lòng, Nam Nhất nghịch cầu tụt gần đó. Nhìn dáng vẻ này khiến cô nhớ lại lúc nhỏ cậu cũng rất nghịch và té tại đây. Hai người đã có một ngày hẹn hò thật sự ý nghĩa. Trên bãi biển Đồng Tịch thổ lộ hết tấm lòng của mình, nói rằng thanh xuân của mình trở nên tươi đẹp cũng là nhờ có cậu. Nam Nhất chuẩn bị sẵn chậu cây bạc hà nhờ Diệt Minh đưa cho Đồng Tịch trước ngày cậu ra nước ngoài. Ngày cậu lên máy bay Đào Tử hỏi cô không đi tiễn cậu à thì cô liền dõng dạc nói chắc chắn Nam Nhất sẽ quay về nên không cần tiễn. Khi vào lớp nhìn thấy chậu bạc hà cùng lời nhắn hẹn gặp lại thì Đồng Tịch mới hiểu trong lòng cô thì Nam Nhất quan trọng đến nhường nào. Vội vã chạy ra và có Diệt Minh hậu thuẫn đèo đi nên cô đã kịp tới bến xe. Nhưng tới đó thì quay xung quanh đều không thấy, thất vọng nghĩ cậu đã rời đi. Trong lúc thất vọng nhất thì Nam Nhất bất ngờ xuất hiện vì đợi cô đến mà cậu đã đổi chuyến xe khác trễ hơn. Cậu xe giấy ra bảo hai người hãy viết thư cho nhau, hai người trao đổi thư tay trước khi Nam Nhất lên xe. Đồng Tịch tiễn Nam Nhất đi dù buồn nhưng vẫn mong chờ một tương lai tươi sáng cho cả hai. Đào Tử và chúa hề Diệt Minh đang làm khùng làm điên đoán về diễn cảnh hai người kia xa nhau. Từ ngày Nam Nhất ra nước ngoài, Đồng Tịch tập thói quen hàng ngày viết thư gửi cậu. Cô kể về cuộc sống hàng ngày của mình từ việc không còn rảnh rỗi ra bãi biển mỗi khi buồn, cho đến kỹ thuật ballet ngày càng giỏi hơn. Ngoài ra xung quanh đó là những câu chuyện về những người bạn, ai ai cũng đã có những bài học quý giá trong thời thanh xuân tươi đẹp của mình. Mùa hè đầu tiên Nam Nhất đi cũng đã có rất nhiều người khác cũng bắt đầu tạm biệt làng Đo Đo. Trong đó có luôn cả chị chủ tiệm chú voi con ở bản Đôn, chị ấy đã qua Paris ở cùng chồng sắp cưới. Đồng Tịch còn rón rén phát hiện mẹ mình dạo này chăm chỉ make up xinh đẹp mỗi khi ra đường. Sau một lúc dảo bước theo dõi thì biết được mẹ đang nối lại tình xưa cùng với bố cô. Thời gian trôi qua ai cũng trưởng thành và tìm được thứ mình yêu thích. Một buổi tối cô đến chăm sóc vườn bạc hà ở nhà Nam Nhất. Bỗng thấy trong nhà sáng đèn nghĩ rằng đó là ăn trộm nên gọi cảnh sát, xong là tay cô liền tầm vũ khí lom rom bước vào. Cảnh cửa mở ra, Đồng Tịch định cho tên đó chuyển sinh thì bất ngờ đó lại chính là Nam Nhất. Cả hai bốn mắt nhìn nhau, người tỉnh nhưng kịch không tàn. Nam Nhất chuyển trường nhưng không chuyển học, bạ cậu về đây để thi đại học cùng với cô. Đồng Tịch cảm động chỉ biết lấy tay che mặt lén lau đi những giọt nước mắt.
Ngày có kết quả thi cả hai đều đậu vào đại học mà họ mong muốn. Khi những bối rối trên con đường theo đuổi ước mơ chạm phải những rung động đầu đời ngây ngô, trong trẻo, tạo nên cho ta những thước phim đẹp về tình cảm thanh xuân vườn trường. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.